Xin chào các bạn. Hôm nay tôi có mượn một cái xe, đây là cái Yamaha FZ 2525. Như các bạn cũng biết rồi, vừa qua thì cái FZ25 á là nó được nhập từ Ấn Độ, vâng ạ. Nhưng mà cái FZ25 vừa rồi là 2019. Tuy nhiên hôm nay tôi có mượn được cái FZ25 là của anh Bảo, đẹp trai. Thì cũng mang ra để mà so sánh với lại cái FZ219. FZ25 219 thì nó với lại cái này thì theo các đánh giá thì nó không có gì gọi là không có gì vượt bậc cả. Nó chỉ là tăng thêm cái ABS thôi. Chứ còn FZ chiếc này thì lại là máy cùng công suất với lại tất cả những cái thiết kế y như là chiếc FZ219. Đây là chiếc FZ217. Đây cũng có thể là cái mẫu Yamaha đầu tiên của Ấn Độ nhập vào thị trường Việt Nam. Tuy nhiên thì đến hiện tại thời buổi hiện nay thì cái thị phần của cái Yamaha FZ25 này cũng tương đối là cũng không nhiều. Tuy nhiên thì qua nghiên cứu thì mình cũng cảm thấy là nó có nhiều cái điểm rất là thú vị. Nên là hôm nay tiện thì mình cũng mượn được cái xe của anh Bảo. Chiếc này Yamaha 2017 cũng được sử dụng, anh mua là hồi mua mới 100%, sử dụng liên tục đến nay. Thì đồng hồ đến hôm nay là nó cũng đã lên tới là 48 ngàn rồi, gần 50.000 cây số. Có nghĩa là qua 2 năm sử dụng chạy gần 50.000 cây số. Mà tuy nhiên thì cái mức độ hao phí hao mòn vẫn có. Tuy nhiên thì theo đánh giá cơ bản thì các bạn cũng sẽ thấy là nó cũng có nhiều điểm còn rất tốt và cũng đáng để chúng ta lưu tâm. Như các bạn thấy, cái Yamaha 25 này là một cái xe 250 phân khối. So với lại các cái R6 cũng như là R1 thì nó là đàn em, và nó là cái phân khúc là những cái xe nhỏ phân khối nhất trong dàn mô tô. Đó là sử dụng rất là thường là những anh em mới chơi mô tô thì sẽ bước vào cái gọi là cái semi ấy, là như thế này. Mình thấy là rất là hợp lý. Chiếc xe này có đương nhiên là khi mà sản xuất ra thị trường thì mô tô Yamaha Ấn Độ thì chủ yếu là cạnh tranh với hai cái series. Series thứ nhất là cái Apache 200 NS của Ấn Độ, cũng sản xuất trong thị trường nội địa Ấn Độ, cung ứng cho người bản xứ. Bên cạnh đó có cái Pulsar Baja thì các bạn biết rồi, cũng 200 phân khối NS, 200 phân khối. Đó là 200 phân khối. Và cái Yamaha này nó là chiếc FZ25. Ngoài ra thì FZ25 này nó còn cạnh tranh trực tiếp với lại thằng Honda 250R. Đó. Ngoài ra còn KTM, rồi bên cạnh đó còn Benelli. Nó cũng là cạnh tranh với cái hàng cỡ 200-250. Tuy nhiên cái mà cái Yamaha của Ấn Độ họ quảng cáo là nó vượt trội hơn những cái hãng khác, những cái loại xe khác. Đó là thứ nhất là cùng dung tích máy nhưng mà đã được điều chỉnh, các cái kỹ sư Ấn Độ người ta đã điều chỉnh cho cái máy này phù hợp với lại cái điều kiện giao thông của Ấn Độ. Mặc dù cái xe nó cũng chỉ là 250 phân khối và đồng thời là cái công suất của nó có 20 mã lực. Nó chỉ 20 mã lực thôi, so với một số những cái đàn anh khác thì nó có vẻ yếu thế hơn. Tuy nhiên bù lại thì hộp số đồng thời là cái cân chỉnh về máy móc làm cho chiếc xe là phù hợp với cái giao thông của một cái phố đông đúc. Nên là nó là một cái ưu điểm so với lại các cái dạng xe khác cùng trên một thị trường. Thì khi mà nhập cái chiếc FZ25 này về thì mọi người cũng sẽ cảm nhận là người ta đánh giá ngay đó là chiếc xe từ Ấn Độ. Tuy nhiên nó cũng nhiều cái công nghệ rất cải tiến. Đặc biệt mình có nghiên cứu và mình phát hiện là thế này. Hệ thống của nó, các bạn có thể nhìn thấy cái hệ thống phun xăng của nó. Người ta quảng cáo đó là hệ thống phun xăng trực tiếp. Cái ưu điểm giữa phun xăng điện tử và phun xăng trực tiếp thì các bạn có thể search trên mạng thì cũng phân biệt được. Tuy nhiên thì đối với lại một cái động cơ phun xăng trực tiếp đúng nghĩa thì nó ưu điểm rất nhiều và nó tạo cái công suất rất lớn đối với cái xe mà phun xăng trực tiếp so với lại cái phun xăng điện tử. Công nghệ thứ hai nữa
mà nó làm cho cái chiếc xe của Yamaha Ấn Độ là nó có cái tính cạnh tranh hơn. Đó chính là nó so với người tiền nhiệm trước là chiếc FZS á, 150 á, thì cái ghi đông của nó đã được hạ xuống là 15mm, 15mm là 1,5 cm, và cái cần để chân này nó lùi lại phía sau một chút thì nó sẽ tạo cho cái người ngồi trên xe, cái người cầm lái là sẽ thoải mái hơn. Đó. Vì vậy đối với lại những cái dòng khác thì nó có một số những cái đặc điểm như vậy. Bên cạnh đó thì cái động cơ của cái xe này nó có một số những cái tinh chỉnh để cho nó cái bước số nó gọi là cái gì, nó ăn cái đoạn mà gọi là nước đầu đó. Chứ còn nước hậu thì cũng có thể là nó không mạnh lắm, nhưng mà cơ bản là chiếc xe này được cân chỉnh theo cái điều kiện giao thông phức tạp, nên là những cái nước đầu của nó rất là mạnh so với những anh em cùng cái series cùng phân khối. Thêm một cái mà mình rất là thích đối với lại cái chiếc FZ25 này á, thì đó là mặc dù chiếc này đã được chạy hơn 48.000 cây rồi các bạn, gần 50.000 cây, thì tuy nhiên thì với các con ốc đều còn rất là ngon. Tuy nhiên mình cũng có hỏi bạn bảo thì bạn khẳng định là bạn chưa có đụng chạm gì đến cái máy cả. Sau 2 năm sử dụng, từ 2017 đến 2019 là bây giờ là cũng 2 năm sử dụng, qua 48.000 cây thì các con ốc, các chi tiết hầu như là còn rất tốt, không có hiện tượng là chảy nhớt, hay là không có một hiện tượng gì gọi là đụng chạm đến cái máy cả. Đối với Bảo á, thì bạn Bảo nói là bạn cũng đã đi tour ra Hà Nội, ra ngoài Sơn La nữa kìa, có nghĩa là chiếc xe này cũng đã chạy dọc Bắc Nam rồi các bạn. Nên là vì vậy là mình cũng rất thích, sau khi mà biết là cái xe nó chạy 48.000 cây như vậy, mình rất thích. Mình xem các cái chi tiết này kia, rồi ốc yếc này kia còn rất ngon. Duy là chỉ có cái dạng là cái dàn nhông xên dĩa thì chắc chắn là phải thay rất nhiều rồi cặp vỏ cũng đã thay. Tuy nhiên ngoài ra thì những cái đồ lặt vặt thì bạn gắn thêm thôi. Tuy nhiên là hệ toàn bộ là chiếc xe là hầu như còn zin về máy, cũng như là tất cả những cái trang thiết bị. Như các bạn cũng biết thì cái cụm máy này, cái cụm máy 250 này là 249cc này thì nó không có làm mát bằng chất lỏng như các bạn. Chiếc xe này được làm mát bằng dầu. Làm mát dầu thì thực ra thì nó này, dầu gì? Đây nè, các bạn nhìn thấy không? Là đây là cái két làm mát dầu của nó. Cái két này á, là nó bơm cái nhớt lên, ý là làm mát bằng nhớt. Họ sẽ cái máy nó bơm nhớt lên và cái đường nhớt xuống, nó làm mát chỉ làm mát bằng nhớt thôi, chứ không phải là làm mát bằng chất lỏng. Ví dụ như chất lỏng thì nó sẽ có cái dàn tản nhiệt ở đây, và nó sẽ chạy cái chất lỏng vào trong cái xe này để là giảm nhiệt. Nhưng mà bây giờ cái xe này thì nó sẽ lại làm mát bằng nhớt của nó bơm nhớt lên làm mát. Tuy nhiên thì nhìn kỹ vào cái dàn mát nhớt này nè, các bạn cũng nhìn thấy là nó cũng nhỏ thôi, không lớn lắm đâu, không lớn quá. Thì so tính toán của nhà sản xuất thì với lại 250 phân khối thì như vậy, người ta đã tính toán như vậy là vừa đủ. Và đương nhiên qua 2 năm sử dụng với lại 48.000 km thì cái xe này cũng vận hành tốt, không hề có một cái trục trặc gì. Chúng ta có hai loại, một là phun xăng điện tử và nó có là phun xăng trực tiếp. Phun xăng trực tiếp thì sử dụng hiện nay thì sử dụng ở trên những cái xe ô tô. Các cái công nghệ đó thì có thể là nó rất là hiện đại, rất là tân tiến. Tuy nhiên nhà sản xuất Ấn Độ Yamaha cũng đưa ra là chiếc xe FZ25 này được phun xăng trực tiếp. Thì mình cũng không biết là cái điều đó có đúng không. Mình cũng không biết cái điều đó là có thực phải như vậy hay không. Bởi vì cái công nghệ phun xăng trực tiếp nó rất là quan trọng và nó làm tăng công suất máy lên rất nhiều. Tuy nhiên nó đòi hỏi là phải có cái tính kỹ thuật rất cao. Nhưng mà mình nói thêm một số những cái như là cái công suất chẳng hạn. Công suất thì nó 20 mã lực, 249cc đó. Rồi 5 số, cái này cũng 5 số thì các bạn. 5 số rồi vỏ trước, kích thước lốp trước là 100 và kích thước lốp sau là 140.
Chiếc xe vì vậy nên là cái trọng lượng của xe nó tương đối là nhẹ. Chốc nữa mình cũng sẽ chạy một vòng để mình và các bạn cùng chạy một vòng để xem cái cảm nhận của mình đối với chiếc xe nó như thế nào. Thì cái trọng lượng của xe tương đối nhẹ nha các bạn. Chiếc này có 148 kg thôi. Nó là cả xác xe là 148, trọng lượng ướt của nó đó là đã bao gồm là ắc quy rồi nhiên liệu rồi dầu nhớt đầy đủ, thì nó 148 kg. Trên các trang mạng xã hội của Ấn Độ nó rất là thịnh hành. Cái xe này rất là được giới trẻ, người ta rất là giới trẻ Ấn Độ rất là quan tâm. Thì cái tốc độ tối đa của cái xe này trên lý thuyết là 150. Tuy nhiên thì một số những cái bài thử của người Ấn Độ thì cái bạn nó nặng 90 cân thì ngồi trên chiếc xe này thì đạt tốc độ tối đa là 143 km/h. Tốc độ đề ba của chiếc xe thì đối với một người đi chở một người thì tốc độ đạt được 60 km đầu tiên, 60 km/h. 60 km/h là 3 giây 6 các bạn ạ. Đi lên 100 km/h thì nó phải mất tới 8 giây 4. Có nghĩa là cái xe này tương đối là bốc. Thêm một cái nhận định nữa thì Yamaha FZ25 này nó nhắm đến khách hàng là từ 20 đến 30 tuổi, có nghĩa là thanh niên trẻ. Vì vậy nên là các nhà sản xuất cũng tăng cường cái độ bốc của xe, mặc dù cùng phân phối nó tăng cường độ bốc của xe. Thêm một cái nữa chắc chắn các bạn cũng rất là quan tâm, đó là cái mức độ tiêu hao nhiên liệu. Thì theo nhà sản xuất là 45 km trên 1 lít xăng, thì cái đó rất là tuyệt vời đúng không các bạn? Nhưng mà cái xe này chạy được chiếc xe này chạy 48.000 km rồi. Thì mình cũng hỏi chủ xe, anh Bảo thì anh nói là cỡ khoảng chừng 40 km 1 lít hoặc hơn chút xíu, nhưng mà thường đi trong đường thành phố là 40 km 1 lít. Thứ nhất đó, ưu điểm của nó là máy mạnh, do cân chỉnh theo cái điều kiện giao thông của Ấn Độ. Cái điểm thứ hai là xe nhẹ, trọng lượng 148 kg nên là nhẹ và linh hoạt đối với lại trong một cái môi trường giao thông nó khá là đông đúc. Cái điểm thứ ba là chở người linh hoạt, có nghĩa là người ngồi ở phía sau cũng cảm nhận được là rất là êm ái, đi hai người cảm nhận là êm ái. Một trong những cái ưu điểm nữa đó chính là linh hoạt trong phố, đồng thời là cái độ nóng của cái xe vừa phải, so với lại cái phân khối của nó là 250. Còn nhược điểm thì đương nhiên chúng ta cũng thấy là nhược điểm đầu tiên đối với xe mà bên thị trường Ấn Độ người ta đánh giá là cái xe không có hệ thống ABS. Giá không được cao đối với chiếc FZ25 này đó chính là cái đèn. Cái đèn theo đánh giá là nó tối và không có phù hợp, mặc dù là đây là chiếc xe mà được trang bị full LED đầu tiên của Yamaha Moto Ấn Độ. Phục trước hơi cứng. Đó. Chiếc xe này người ta đáng tiếc là chiếc xe này không được trang bị, đó là cái báo số của nó. Mặc dù 5 số, chiếc xe này được trang bị 5 số nhưng mà rất tiếc là nó không có cái báo số. Mình thì cao 1m65 mà nặng 65 kg. 165 chắc nghĩ là cũng là một người tương đối là có chiều cao khiêm tốn so với giai đoạn hiện nay đúng không ạ? Nhưng mà cái xe này thì cái chiều cao yên là 795, rất phù hợp đối với lại chiều cao của tuổi của người Việt Nam. Các bạn cũng thấy là một cái xe mà có cái chiều cao nó hơi cao trên 800 thì nó sẽ rất khó khăn đối với người dưới 1m65. Tuy nhiên một chiếc này là 795 nên là nó rất phù hợp. Tuy nhiên thì người ta cũng còn xem cả hai bên là cái độ rộng của cái yên của nó cũng ảnh hưởng rất nhiều. Bạn Bảo thì cũng có đã độ cái bô Abramovic rồi, nhưng mà nó là slip on thôi, không phải là full system. Chà, đây, chân mình cũng hơi với một tí. Tư thế ngồi nó thẳng, tương đối thẳng, chân hơi với. Nếu mà đi cái giày, cái đế nó cao chút xíu thì có lẽ là mình nghĩ là nó cũng khá vừa. Cái phuộc trước như là nó xì rồi không?
nó xì một lần rồi đúng không? Nên là mình nhún rồi mình thấy cái phuộc nó hơi bị xì các bạn. Tư thế mình ngồi đây cũng khá là thẳng lưng. Rồi sau đây thì mình sẽ mượn xe của Bảo chạy vòng rồi chúng ta cùng nói chuyện thêm nhé.